National Security Advisor Michael Flynn. But in a tweet today, the president blasted Comey and defended Flynn. He tweeted this. Nationals from Russia who were indicted through a talking indictment by Robert Mueller, knowing he wasn't able to bring them back. In many ways, this feels like a talking lawsuit that is geared towards calling out the House Republicans on the Intel Committee who chose to do nothing in spite of the evidence. And you had the Democratic backlash saying there was more than enough evidence at least to proceed with the investigation. I think that's part of it. Also, this is also a monetary-based lawsuit, unlike what's happening in a criminal probe where you're having jail time as a potential outcome of it. It's talking in a very specific way about the idea of forcing the hands of continuing to have this at the forefront. But just like Michael Cohen is facing with Avenatti and Stormy Daniels' claim in California, here a court will look at this and say, are the risks of having the overlap in a way that makes it an unproductive discussion? It's a talking civil suit, nothing more at this point. Sarah's right. There's a lot of politics involved right now as well. There's other news we're following. We're following new revelations from memos written by the fired FBI director James Comey about his interactions with President Trump. Comey writes that the president expressed serious reservations about the former and fired National Security Advisor Michael Flynn. But in a tweet today, the president blasted Comey and defended Flynn. He tweeted this, quote, "So General Michael Flynn's life could be totally destroyed while shady James Comey can leak and lie and make lots of money from a third-rate book that should never have been written. Is that really the way life in America is supposed to work? I don't think so," close quote. Sarah, Comey writes that the president had concerns. Clearly, the president had a lot of concerns about Michael Flynn that was reflected in the Comey memos, but he wound up firing him. Well, look, I think a couple things. One, the president is venting about Michael Flynn in the Comey memos. We know that he does that about anyone who's ever worked for him, so it's hard to take that too seriously. Yes, ultimately their concerns did lead the White House to fire Michael Flynn, but there was quite a bit of lag time before these concerns were brought to them that Flynn could be lying, he could be compromised by the Russians, and the president's ultimate decision to decide to fire him. And we know that almost instantly when he made that decision, he started to feel a little bit guilty about it. He started to wonder about what this would mean for Michael Flynn. He asked James Comey if he would consider letting this whole thing go. And this has been one of the sort of hallmarks of the president as he's watched this played out. He feels bad for the people who get caught up in litigation because he feels like the only reason they're in this position is because they supported him and worked for him during his campaign and then Michael Flynn into the White House. How do you see it? Because this tweet from the president basically saying that Michael Flynn's life could be totally destroyed while shady James Comey can lie and leak. Well, it continues the all-out attack on James Comey, and along with it, the FBI as being biased for their involvement in this. And an interesting change over the last several months where he has defended Michael Flynn. That has raised some hopes in the Flynn camp that perhaps the president might at some point be able to do something. I mean, there are some certainly in that world who were pushing for the president to pardon Michael Flynn. The president has that power. We'll see what happens. If he wants to pardon him, the president can pardon Michael Flynn and see if he can get his life back in order. Absolutely. But remember, two things. Number one, Comey didn't leak in the same of the legal sense of giving over classified information. So that term in and of itself is really a misnomer in this case. Number two, with the issue of Michael Flynn, remember, he's the one who pled guilty. So there's a personal accountability and responsibility the court will look at to say your life may have been ruined or in some way tarnished, but that was largely of your own making, and you've admitted to that in a court of law. So I think on both counts, the president has missed the mark, but certainly, Wolf, he has the power to pardon him on a federal crime. Jim, like all of us, you've now read those Comey memos that have been given to Congress, immediately leaked to all of us. We've gone through them. And I just want you to get your thoughts on the salacious details from the Steele dossier that were referred to in those Comey memos. Well, it's interesting because the president, it's not the first time we've heard this from Comey, the president seemingly not being able to help himself bringing that up, whether the golden shower thing, as he refers to this salacious tape that we have no proof it exists, but there's been a lot of talk about that, without prompting from Comey, the president bringing up women who have alleged sexual assault against the president. And then you have in here a reference to something that just, brings us into further into this mysterious world that we've entered over the course of the last year. But that President Putin apparently saying that Russia has the best hookers in the world. This has led to perhaps the strangest official comment from the Kremlin, at least in my time covering Russia and things Russia, but the Kremlin forced to respond to whether the Russian president said Russia has the best hookers in the world. This coming from Dmitry Peskov just today in response to a question from CNN. President Putin could not say such things and did not say it to President Trump.
taking into account that they had never communicated before Trump became president. As for the main content of the book, I do not presume to judge. We did not read it. I doubt that they didn't read it. But I should note that in a press conference, President Putin, not to Trump to our knowledge, but did say in public, he made a reference to Russia having the most beautiful hookers in the world. Whether that happened in this private sphere, we'll only know based on the people who took part. He used another phrase for hookers in that public statement. Beautiful women of questionable moral repute. Something like that. You covered all of this for us as well. There had been, Sarah, some conflicting statements from Donald Trump earlier before he was inaugurated, whether or not he had ever spoken to Putin. Yeah, there was this sort of back and forth. At one point, he said he had spoken to him, and then he later said that they've never had a conversation. I mean, I think this is one of those sort of confusing elements where this is a president who tends to frequently change his story. I don't think we should be surprised by that. And, you know, now here we are talking about golden showers and Russian hookers. How did we get here? All right, just reporting the news, guys. Thanks. Stick around. There's more news we're following just ahead. Stunning new tapes revealed reportedly of the president posing as his alter ego. Also, he could get on the Forbes 400 wealthiest list. We've got the audio. We'll play it for you. Plus, Rudy Giuliani is the latest to join the president's legal team. His role, bring the Mueller investigation to an end. And he's been one of the president's favorite targets. Does not have the temperament to be doing this. He is choking like a dog. Ted cannot get along with him. He's a nasty person. But now it appears that Ted Cruz has actually moved on. He's written an ode to the commander-in-chief, and he's getting mocked for it. If you don't want to fall immediately and immutably into love, look away. If you don't want to awaken a desire for excellence, look away. If you don't want to be seduced, look away. Bạn sao mình đi ngủ trước đây. Cậu đừng làm phiền mình nữa. Bây giờ tôi không có tư cách quản anh. Nhưng anh thân mật với người phụ nữ này. Sao tôi có cảm giác cặp vợ chồng. Có phải anh chưa bao giờ nghĩ đến việc cưới em không? Without that Walter smell. I'm not sure about dating again. I just don't want to jump in there. But I am a little curious who's out there. Don't jump in. Driving bonus check every 6 months. I'm accident free. And I don't share it with mom, right, mom? Right. Safe driving bonus checks only from Allstate. Switching to Allstate is worth it. It's time to get smart about home security. Introducing Floodlight Cam. Weapons material for 8 years. I would love a freeze for 8 years, Fred. That would be awesome. You know, it's always at what cost, but certainly preventing things from getting worse, I think, would be an improvement over what we've had to stick to his promises. So I think we have a long way to go. And both sides can back out. But right now, both are also making positive signals, and you got to go one step at a time with these things. And I would say the early steps are good. And you brought it up on that Iran nuclear deal. You know, just for a moment, the president has indicated that he won't renew the deal when it comes up next month unless there are major changes. You have signed a letter urging him not to walk away. What are you imploring him to consider? Well, I want him to listen to his Secretary of Defense and his former Secretary of State and his former National Security Advisor and all our allies and the International Atomic Energy Agency. I want him to say, this is working. Iran is in a box. It can't get out of the box for a long time. Let's not open the box. And if you do that, you know, then how are the North Koreans going to ever believe that you're going to follow through on your promises? Now, if other countries did this sort of thing, we would say you're cheating. If Iran sort of stopped complying with the nuclear rules, we'd say, Iran, you're a cheater. But when we do it, when we're the ones who do it first, we seem not to call it cheating. We say, well, we're pulling out or we're trying to fix it or whatever, but we're cheating. Hãy cậu nói cho mình nghe đi. Tiếp theo cậu định thế nào? Hay lắm. Cậu còn khách sáo với mình. That too is threatening the trust that others might have of the U.S. as a result. I hear you loud and clear on that one. All right, Jim Walsh, thank you so much. Appreciate it.
All right, family, friends, Bộ đâu? dignitaries, all descending on Texas today to pay their respects to Barbara Bush as the beloved former First Lady is laid to rest. Stay with us. Vivi, có thích cái màn bố mẹ chuẩn bị cho con không? Bố, ở trong căn phòng này, con cảm thấy mình giống như công chúa vậy. Con vốn là tiểu công chúa của bố mẹ mà. Nơi này chính là lâu đài của con. Mấy năm nữa sẽ có một chàng hoàng tử đẹp trai đến đây rước con đi. Con không thèm hoàng tử gì đâu. Con muốn được ở mãi bên cạnh bố mẹ của con. With long run times, outstanding fuel efficiency, and the same reliability you expect from Honda, it's power you can trust. Người ta về lý lịch của em chưa? Yên tâm, bằng năng lực của em thừa sức để ứng phó với công ty này. Vậy thì được rồi, thành công rồi, em mời anh đi ăn. Tạm biệt. Mời vào. Còn công việc đấy hả? Đi ăn trưa chung không? Không cần nhìn nữa, đi hết rồi, chỉ còn hai chúng ta thôi. Có đi không? Em còn rất nhiều chuyện phải làm. Anh tự đi ăn trước đi. Chuyện gì mà quan trọng hơn chuyện ăn cơm với anh vậy? Hạnh phúc ở ngay trước mắt, anh có nắm bắt không? Phải dựa vào anh rồi. The day after chemo might mean a trip back to the doctor's office, just for a shot. But why go back there when you can stay home with Neulasta Onpro? Strong chemo can put you at risk of serious infection, which could lead to hospitalizations. Đồng Vi à? Vivi, cô ấy bây giờ không tiện nghe điện thoại. Anh là ai? A 94% decrease. Applied the day of chemo, Neulasta Onpro is designed to deliver Neulasta the next day, so you can stay Mình đi nghe điện thoại đây. Neulasta is for certain cancer patients receiving strong Alo, chemotherapy. cuối cùng em cũng nghe điện thoại rồi. Anh em giải thích trước có được không? Khỏi giải thích nữa. Trong vòng 10 phút phải đến trước mặt anh. Nếu sau 10 phút em không đến, thì anh có số điện thoại của Tổng giám đốc Châu của em đấy. Alo. Report abdominal or shoulder tip pain, trouble breathing or allergic reactions to your doctor right away. In patients with sickle cell disorders, serious, sometimes fatal crises can occur. The most common side effect is bone and muscle ache. Mình có việc gấp, mình đi trước đây. If you'd rather be home, ask your doctor about Neulasta Onpro. You are amazing. Me? Yes, you. You're just the right spot scratcher, a leash unleasher, a thunder therapist. Anh đừng phá nữa có được không? Anh đừng quấy nữa mà. Em gạt anh. Em gạt anh cái gì? Em đã nói ăn cơm với Hạ Sam Sam. Tại sao Tần Thiên Vũ cũng có ở đó? Thiên Vũ là do Sam Sam gọi. Em không biết anh ấy có mặt ở đó. Vậy là Hạ Sam Sam kia đúng không? Em có thể đừng lo chuyện của cô ta nữa được không? Cô ấy là bạn em mà. Nói thẳng với cô ta đừng tưởng rằng tìm được việc rồi giả vờ rất kiên cường thì tể như Hải kia sẽ thương xót cô ta. Nói cho em biết không thể nào đâu. Anh ta sẽ không hồi tâm chuyển ý, có hiểu không? Chỉ bằng em nói với cô ta nếu muốn trở về bên cạnh tể như Hải chỉ có một cách, đó chính là cúi đầu nhận lỗi với anh ta. Có hiểu không? Hơn nữa anh nói cho em biết, đừng để cô ta suốt ngày nghĩ đến mấy việc đòi kết hôn không thiết thực kia nữa. Không thể nào, để như Hải Kiêu dù muốn lấy vợ cũng tuyệt đối không lấy cô ta đâu. Được, những điều anh nói với em có nghĩa là Sam Sam lưu lạc ngoài đường đầu đường xó chợ là để ép anh Tể cưới cô ấy. Và cả chuyện bây giờ cô ấy tìm một công việc là để anh Tể hồi tâm chuyển ý, có phải ý đó không? Chứ em tưởng là gì? Em tưởng là cô ta mới bắt đầu lại cuộc sống từ đầu à? Em ngây thơ quá rồi. Tại Hiểu Phi, tôi nói cho anh biết, anh không những sỉ nhục bạn tôi mà còn sỉ nhục cả tôi nữa đấy. Anh buông ra. Anh buông ra. Đồng Vi à? Tể Như Hải kia là một thương gia.
Em có biết vì lợi lộc mà anh ta có thể làm ra chuyện gì không? Có hiểu không? Lấy hạ Sam Sam không có hại gì. Nhưng đối với một thương gia mà nói, không có lợi ích chính là hại. Em có hiểu không? Fed him lies to get on the magazine's annual list of richest Americans back in Được. the 1980s. Vậy anh nói cho tôi biết, anh ở bên cạnh tôi có thể đem đến lợi lộc gì cho anh? Anh thật lòng thích em mới ở bên cạnh em. Là tự anh nói mà, là một thương gia, không có lợi tức là hại. Vậy anh ở bên tôi không phải quá lỗ rồi sao? Anh ở bên tôi làm gì? Em nói chuyện với anh vậy đấy à? Anh không giống với mấy người kia, anh không giống với mấy người đó. Được, anh đừng ở đây nói với tôi. Ngày mai có phải đi làm, anh ngủ sớm đi. Tổng giám đốc Phi ngủ ngon. Most of the assets have been consolidated to Mr. Trump. You know, because you have down Fred Trump. In this call from 1984, the so-called Baron is claiming that the assets of Trump's wealthy father, Fred, are in fact his. Để như Hải kia là một thương gia. Em có biết vì lợi lộc mà anh ta có thể làm ra lợi chuyện gì không? Lấy hạ Sam Sam tuy không có hại gì, nhưng đối với một thương gia mà nói không có lợi chính là hại. Em có hiểu không? Tại hiểu Phi này dường như không giống với con người mà mình quen biết. Đừng nghĩ ngợi nhiều. Ngày mai mới là ngày quan trọng. Xin chào, số máy quý khách được. Greenberg didn't take Trump at his word, and Forbes decided to list Trump at $100 million, much lower than his stated value. Greenberg says later research showed he was worth under $5 million and didn't belong anywhere near the list. Man. He figured out what he had to do in order to deceive me and get onto that list. And he did it very well. And he maintained that persona of just sort of talking about his assets without any sense of debt and lying about it. Greenberg says he's only reporting this now because he just recently came across these tapes from the mid-'80s. He alleges that Trump repeatedly inflated his wealth by dramatically exaggerating the value and number of his property. Con gái của mẹ quả thật làm mát mặt mẹ. 25,000 apartments in Brooklyn and Queens and Staten Island. There were 8,000 apartments in Brooklyn and Queens. He lied about his father, that he owned all of his father's assets, and he borrowed against his father's assets. Trump has long denied that he is John Barron or another alleged alias, John Miller, who would call gossip reporters. By the way, I'm not This didn't sound like you, really. You think that sounded like you? Yeah. I don't. But then, Over the years, I've used aliens. If you're trying to buy land, you use different names. What names have an alien? I actually used the name Baron. and there it is, Barron, not just a name he liked for an alias, but also, of course, naming his youngest child, a son, Barron, as well. Now, fast forward to the 2016 presidential campaign in which Trump repeatedly claimed that he was worth some $10 billion, something that is very difficult to verify because we still haven't seen Trump's tax returns. Now, we have reached out to the White House for a reaction to these new recordings. We have not heard back from them, and the Trump organization says they have no comment. Nếu hiện tại mọi người đều đến đủ rồi, vậy tôi xin bắt đầu. Rất vui mừng có thể cùng các đồng nghiệp của Khoa Vạn gặp nhau ở đây. Tôi biết mọi người đều rất bận. Tôi xin đi thẳng vào chủ đề. Tôi biết Khoa Vạn có một mảnh đất chưa khai thác ở đảo Trùng Sơn nằm ở Thượng Hải. Từ vị trí địa lý đến môi trường sinh thái đều phù hợp với tiêu chuẩn lựa chọn làm thôn nghỉ dưỡng của Tạ Thị. Cho nên tôi xin đưa ra ý kiến có danh tiếng thập bát tràng của Tạ Thị và kinh nghiệm quản lý. Khoa Vạn có miếng đất, hai bên có thể hợp tác với nhau, cùng xây dựng thôn nghỉ dưỡng cấp 7 sao ở Trung Quốc của Tạ Thị. Hợp tác là việc tốt. Nhưng việc phân chia cổ phần trong công ty thì tính thế nào? Do Tạ Thị xây dựng thương hiệu, cho nên tôi đề nghị Tạ Thị chiếm 80% cổ phần, Khoa Vạn chiếm 20%. Tạ Thị chiếm 80%, chúng tôi chỉ chiếm 20% sao? Cô Đồng, không phải cô đang đùa đấy chứ? Trong buổi họp quan trọng như thế này, tôi đương nhiên sẽ không nói đùa. Xin hãy suy nghĩ kỹ đề nghị của tôi. Chắc cô Đồng không nắm rõ, miếng đất này của Khoa Vạn chúng tôi hiện tại đang rất hot. Có rất nhiều công ty nổi tiếng đang bàn hợp tác với chúng tôi. Trừ Tạ Thị ra, chúng tôi vẫn còn rất nhiều lựa chọn. Điều này tôi đương nhiên biết. Nhưng thôn nghỉ dưỡng cấp 7 sao? Ở châu Á này, chỉ có thương hiệu của Tạ Thị mới có. Cho nên tôi nghĩ nếu có thể đồng ý với việc hợp tác lần này, lợi ích kinh tế đem lại cho Khoa Vạn là không thể đong đếm được. Cô Triệu cảm thấy sao?
Cô đồng, nếu bên cô vẫn kiên quyết với tỷ lệ cổ phần như vậy, vậy chúng tôi cảm thấy không cần thiết lãng phí thời gian của đối phương nữa. Giám đốc Phi, dù sao cô đồng cũng thuộc về CIA quốc tế. Tôi cảm thấy có một số chuyện vẫn là hai công ty chúng ta trực tiếp đối thoại sẽ tốt hơn. Anh thấy sao? Không sai. Tạ Thị chiếm 80% cổ phần. Chỉ là cách nghĩ của CIA quốc tế. Cách nghĩ của Tạ Thị chúng tôi. Công ty mới này, chúng tôi muốn tự đầu tư kinh doanh. Fit Nation around the world in 8 races. Brought to you by Aleve PM. Aleve PM. For a better AM. Xin lỗi, tôi nghĩ chúng ta có thể tạm dừng một lát. Không cần tạm dừng. Tôi thấy rất thất vọng với CIA các cô. Trước đây tôi đã nói rất nhiều lần thảm bát tàng là tài sản quý giá của Tạ Thị chúng tôi. Chúng tôi thà không kiếm tiền cũng sẽ không đồng ý hợp tác kinh doanh. Các cô vì muốn báo cáo với trụ sở chính mặc kệ giới hạn của Tạ Thị chúng tôi, chỉ muốn lấy lòng Khoa Vạn. Cho nên tôi nghĩ vụ đàm phán này không cần tiếp tục đàm phán nữa đâu. Giám đốc Phi, Giám đốc Dương, thật xin lỗi. Tôi cảm thấy chúng tôi cần thời gian để nói chuyện với nhau một lát. Không cần đâu. Tôi chưa từng gặp một người không hiểu quy tắc thế này. Đây là việc đàm phán kinh doanh, không phải trò trẻ con. Tạ Thị này, chúng tôi không hợp tác nổi đâu, cũng không có hứng thú tiếp tục thảo luận. Đi thôi. Giám đốc Dương. Aerial Cities, new episodes Sundays at 8. Only on Smithsonian Channel. Thật sự không hiểu tên Tạ Hiểu Phi này, tại sao lần nào anh ta... Đừng nói nữa. Để một mình tôi yên tĩnh một lát. Transitions, light under control. Em chờ anh rất lâu rồi đấy. Anh lại đây, em hỏi anh mấy chuyện được không? Vừa nãy đột nhiên anh trở mặt là cố tình làm vậy đúng không? Thông minh lắm. Tại sao? Mới đầu khi Khoa Vạn nói muốn đàm phán với chúng ta, anh đã cảm thấy rất kỳ lạ. Em tự nghĩ mà xem, hiện tại ở Trung Quốc đang ở cao trào lập nghiệp. Mọi người đều chớp lấy tiên cơ để lập công ty. Sau khi lập công ty xong thì lại muốn niêm yết trên sàn chứng khoán. Trong bối cảnh như vậy, một công ty cao cấp như Khoa Vạn tại sao lại cố chấp không niêm yết trên sàn chứng khoán? Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là vốn của bọn họ dồi dào, không cần thiết phải dựa vào niêm yết để thu hút vốn đầu tư. Đúng vậy, cho nên mới khi đầu bọn họ nói về cơ hội Tạ Thị đưa ra thật sự không phải là vì lợi ích. Vậy cũng có nghĩa là trong một công ty mới, tỷ lệ cổ phần bao nhiêu vốn không quan trọng. Cho nên mới đầu em đã tìm nhầm trọng điểm của buổi đàm phán. Tại sao anh không nói sớm? Anh mà nói sớm thì em có thể diễn giống như vậy sao? Giống y như thật vậy. Lần này do em không nghĩ một cách toàn diện, lần sau chắc chắn sẽ không như vậy nữa đâu. Anh xin lỗi vì chuyện lúc nãy. Vì chuyện tối qua. Anh chỉ vì ghen thôi. Anh ghen với tên Tần Thiên Vũ kia. Vậy cũng không được à? Anh biết anh không nên đàm tiếu bạn của em, nên giờ xin lỗi em này. Tối qua anh ngủ không ngon à? Lần nào cũng vậy. Tối hôm trước buổi đàm phán quan trọng, cứ chạy ra ngoài quẩy loạn lên. Hôm qua anh đâu có quậy gì. Hôm qua anh rất nghiêm túc xem tài liệu đấy. Đổ điên. Chỉ cần em tha thứ, anh làm gì cũng được. Một người không cần cù, không biết phân biệt như anh thì làm gì được chứ? Anh có thể làm gì ư? Anh có thể làm nhiều lắm đấy. Em có muốn thử không? Không cần đâu.
Tại hiểu phi này quả thật là khinh người. Lần nào cũng không làm theo quy tắc, làm chúng ta chóng cả mặt. Anh không cảm thấy rất kỳ lạ sao? Kỳ lạ, anh đương nhiên cảm thấy kỳ lạ. Rốt cuộc tại sao cậu ta lại muốn không làm ăn nữa? Giám đốc Tống, không khí có vẻ không đúng nhỉ? Có phải tôi đến không đúng lúc không? Không phải chứ. Đâu có. Chỉ là lúc nãy khi anh vào, quên gõ cửa. Người một nhà, đâu phải nhiều lễ nghi như vậy. Em gái và Tạ Thị học không vui vẻ à? Em tính giải thích với ba thế nào đây? Chỉ là đàm phán lần 2 thôi mà. Gấp gáp gì chứ? Em gái tôi thật có lòng nhẫn nại đấy. Nhưng bà anh không đợi được đâu. Bà nói nếu lần đàm phán thứ 3 vẫn không có chí hướng hợp tác rõ ràng thì phải đàm phán với khách hàng của anh theo chế độ resort Tam Á đấy. Em nghĩ không phải ba gấp, mà là anh gấp đúng không? Anh là người như vậy sao? Anh lo lắng cho em đấy. Anh Again, beautiful moments earlier at the St. Martin's Episcopal Church ăn với gia đình mình. and now roughly 100 miles Bình away thường at thôi. College Station. Ai bảo chúng ta không chung một người mẹ? Including the family of Cho em course cả. and the casket of the Sao em lại phải chạy về nữa? Barbara Bush arriving there at the George Bush Presidential Library Thật ra nhiều khi Ms. Bush will be interned Tiểu there. Phi, tôi phải nói gì? Hẹn anh ấy uống rượu. Her late daughter Đi ở chỗ La Bân. was also interred there. She died there of leukemia at the tender age of 3 Là cuộc chiến của Bin Lilin. old. And as we await those Thật ra, pictures, the arrival em of the khá nhiều former việc. First Lady, let me bring Có thể cho em về làm việc trước được không? Julian Zelizer and CNN White không House được. reporter Kate Bennett, because what we saw today was just an extraordinary, a beautiful ceremony paying tribute to Barbara Bush, loved by so many, regardless of what kind of political affiliation you might have, Kate. And it was beautiful because there was a striking balance, of levity and solemnity. It was extraordinary, a beautiful send-off for her. What were your impressions of the dynamic there, of how family, political dynasty all came together? Well, actually, I think it was a moment where politics was sort of set aside. We saw, obviously, Trump representing the Trump administration going there wanting to pay her respect. Chỉ khi em ngủ mới hiền lành như vậy. Clinton, who had a very tumultuous campaign with Trump, that, Jeb Bush, the entire Bush family. So this really was a moment where, memories and respect and reverence for this woman's iconic First Lady came into play far more than the sort of divisive politics that we've seen play out in this Trump administration on a broader scale. Melania Trump actually did something sort of special today, too. She brought along with her 2 staff members from the White House who really adored Mrs. Bush and vice versa. One of them, George Haney, is a former chief maitre d' at the White House. And another, Buddy Carter, is still an usher there to this day. Sao thế anh La Bân? Sao đột nhiên lại gọi điện cho tôi vậy? Đừng nhiều lời. Tối nay tìm cậu có việc, qua đây một chuyến. An important gesture of kindness from Mrs. Trump. Yeah, and explain why, or what perhaps was behind that decision making of Melania Trump. She has since put out a statement, coming from the office of the First Lady. I'm going to read it. Hôm nay lại về nhà sớm vậy à? Thật ra tối nay anh có một việc quan trọng. Quan trọng cỡ nào? La Bân tìm anh. To Barbara Bush and the remarkable life that she led as a mother, wife, được, and anh đi đi. Sao em không hỏi? Anh qua chỗ La Bân với ai? Chắc chắn là vì dự án hôm nay rồi. Sao hả? Em đoán nhất định là Triệu Thần Hy bảo La Bân hẹn anh. Nhất định Triệu Thần Hy biết quan hệ giữa anh và La Bân. Hôm nay việc đàm phán giữa chúng ta và Khoa Vạn không thuận lợi, cộng thêm chuyện con người không làm việc theo lẽ thường, đã 2 lần làm rối loạn tiến độ
đàm phán giữa hai bên. Cho nên chắc chắn hiện tại Triệu Tần Hy không đoán được ý đồ của anh. Chắc chắn cô ấy muốn bằng một cách riêng tư trong một trường hợp không công khai để đoán ý của anh. Quả nhiên là cô gái anh yêu, rất thông minh. Vậy em có muốn đi chung với anh không? Triệu Tần Hy đã dùng cách này để hẹn anh, thì chắc chắn cô ấy muốn gặp riêng anh. Nếu em đi theo, chắc chắn cô ấy sẽ giữ lại không nói. Nên em không đi với anh đâu. Sau đó, anh chia sẻ cho em biết là được rồi. Em yên tâm, mỗi một câu của cô ấy anh sẽ nói rõ một một cho em biết. Em đi đây. Tạm biệt. Cũng chỉ là muốn đi gặp gái thôi, nóng lòng dữ như vậy. Vừa hay, không xem sách, không trang điểm, không cần dọn dẹp quần áo. Cuộc hít đó cũng không ở đây. Thời gian hôm nay đều là của mình. Alo, Sam Sam à, rảnh không? Ra ngoài chơi đi. Đi chơi à? Không được. Cậu mời cũng không được. Hôm nay mình phải tăng tốc tải. Đây là Sam Sam. Tối nay cô ấy sẽ làm phiên dịch cho chúng ta. Thời gian cũng tương đối rồi. Không phải đâu. Là tự tôi từ chức ở CIA. Tiểu Vương, còn bao xa? Giám đốc Phi thật thông minh. Nếu đã như vậy, tôi sẽ thẳng thắn một chút. Chuyện đàm phán thật sự có hiệu quả thì phải đàm phán trên bàn đàm phán. Nhưng hiện tại có một công ty khác cũng muốn hợp tác với chúng tôi. Nói đi, át chủ bài bên tạ thị của các anh là gì? Người nên ra át chủ bài là bên cô mới phải. Tôi không hiểu ý anh. Trước đó biểu hiện của tôi tệ như vậy, không hề có thành ý. Nhưng cô Triệu đây lại vẫn nhiều lần muốn hợp tác với chúng tôi. Tại sao chứ? Thật ra cô có thể hoàn toàn tìm một công ty khác để hợp tác. Đúng vậy. Về mặt tình cảm, tôi nghiêng về hợp tác với tạ thị. Nhưng quyết định của riêng tôi cũng không đại diện cho lựa chọn của khoa bạn. Giám đốc Phi, nếu như tạ thị cứ không thể hiện thành ý, thì chúng tôi phải từ bỏ việc hợp tác với bên Anh. Ngược lại sẽ thực hiện khai phá thôn nghỉ mát Tam Á. Tình cảm cá nhân nghiêng về tạ thị. Không đơn giản như vậy đâu. Tôi đoán là vì một, có lẽ không thật sự thành thạo trong dự án Tam Á này. Hai, chính là dự án Tam Á lần này có ảnh hưởng có lợi đối với cô Triệu. Cho nên cô mới xúc tiến việc hợp tác giữa Khoa Vạn và Tạ Thị. Tôi nói không sai chứ? Cô cũng không cần ngạc nhiên. Thật ra hôm nay cô có thể gọi điện nhờ La Bân hẹn tôi ra đây thì tôi cũng đã rất vui rồi. Tại sao ư? Vì coi như cô đã xem tôi là bạn cùng trên một chiếc thuyền. Đã là người bạn trên cùng một chiếc thuyền thì không thể để thuyền chìm, phải luôn tiến về phía trước. Cho nên chúng ta phải đoàn kết, đúng không? Quả nhiên mình không nhìn lầm tên Tạ Hiểu Phi này. Bình thường cứ cả lơ phất phơ, cũng chỉ là diễn thôi. Tôi nâng ly rượu mệt quá rồi. Hiện tại ăn mừng thì còn là quá sớm. Chỉ có thể nói tôi đã nhận được vé tàu của giám đốc Phi rồi. Có thể lên tàu không còn chưa chắc được đâu. Vậy dễ giải quyết thôi. Để bày tỏ thành ý của tôi, cô Triệu có thể nói cho tôi biết một số việc trong dự án Tam Á trước. Như vậy tôi có thể giúp bên cô nhiều hơn. Giám đốc Phi sẽ giúp thế nào? Đương nhiên tôi có cách riêng của mình. Nhưng cô phải nói cho tôi biết rốt cuộc công ty đó đã cho các cô điều kiện thế nào. Trước mắt bên họ đồng ý đưa ra 40% cổ phần, nhưng bố tôi muốn 45% cổ phần, cho nên trước mắt vẫn đang giằng co. Nhưng tôi cảm thấy khả năng thành công rất lớn. Anh tính thế nào? Tôi muốn nghe ý kiến của cô trước.
I think there were just some really, really touching moments in that ceremony. It's funny to think about Barbara Bush now and the contrast with First Lady such as Melania Trump. I mean, Barbara Bush really prided herself. Đề nghị của tôi đương nhiên là tạ thị hạ thấp thân phận, cho khoa vạn nhiều lợi ích hơn. Đương nhiên, lời tôi nói là vô dụng, dù sao tôi cũng là người của khoa vạn. Nhưng ở góc độ chủ quan thì anh nói không sai. Quả thật tôi rất muốn lần này khoa vạn có thể hợp tác với tạ thị. Tôi vẫn luôn hiếu kỳ. Tôi có thể hỏi cô một câu không, cô Triệu? Tại sao cô muốn giúp chúng tôi như vậy? Thật sự muốn biết nguyên nhân sao? Muốn. Là vì tôi vừa gặp đã yêu anh. Cuối cùng tôi đã biết cô Triệu làm thế nào để ngồi được vào vị trí hiện tại. Quả nhiên là như vậy. Nói ra nghe thử đi. Thật ra từ đầu cũng không có bất kỳ công ty nào muốn hợp tác với bên cô. Lý do cô muốn hợp tác với chúng tôi rất đơn giản, chính là muốn thăm dò giới hạn của chúng tôi. Không ngờ anh còn rất đa nghi nữa. Dù sao cô cũng là con gái của chủ tịch khoa vạn này, cũng là một người phụ nữ thích anh nữa. Cảm ơn, cạn ly. Ông Yamada, dự án lần này làm phiền ông rồi. Dự án lần này phải làm phiền ông rồi. Thế à? Xin ông đừng làm như vậy. Ông Yamada, tôi uống với ông một ly. Được, nào, cạn ly. Cô Hạ, cô cũng uống đi. Sam, cô ấy không, uống một ly với ông Yamada đi. Xin lỗi, tôi ra ngoài một chút. Cô đi đâu thế? Cô Hạ. Ông Sam, cô Hạ, buông ra. Cô Hạ, tôi cũng muốn đi nữa. Cô Hạ, đợi đã. Cô Hạ, đừng đi nhanh như vậy mà. Các người, Sam, cô Hạ, anh đàng hoàng một chút đi. Tức giận rồi à? Giận rồi sao? Anh này, anh uống nhiều rồi đấy. Cậu có biết tôi là ai không? Đi mau. Yeah, it's a site that commemorates his presidency. It's a beautiful facility. Anh nghe cho rõ đây. Tôi mặc kệ anh là ai. Tôi cũng không muốn biết anh là ai. Tôi chỉ biết không được bắt nạt phụ nữ. Đối xử với phụ nữ phải lịch sự. Có nghe thấy chưa? Cút. Cô không sao chứ? The ultimate commemoration to his family. It was said during the funeral too that cô hiểu lầm rồi, Sam. Không phải như cô nghĩ đâu. A death of a child can really Sam. Parents to go apart. It could be at the core of so much tumult that it makes it so difficult, but it was just the opposite between George H.W. and Barbara Bush, that it solidified their union and largely speaks to their 73 years together, Julian. No, absolutely. This was a union unlike many that we have seen. It survived personal tragedy. It survived. Anh không định đưa tôi về sao? Như vậy dường như không ga lăng cho lắm đâu. Cô đừng quên bây giờ chúng ta là hai bên đàm phán đối lập. Nếu tiếp xúc quá nhiều thì không hay lắm đâu. Nói thì nói vậy, nhưng tối hôm nay thật sự có hơi lạnh đấy. Yeah, agreed. I mean, I think one of the things we heard about Barbara Bush and people discussing her life is that she had really come to peace with this last phase of her life, and a lot of people thought that it was because she would be rejoined with Robin. She had a very strong and abiding faith. Jenna Bush posted a cartoon, an image of Barbara being reunited with Robin in heaven, and I sort of feel as though that moment in the Bush family history had some closure today. And I think the family felt that way too. Again, it was just really sort of a moment to remember. Sao lần nào em đang chơi điện tử thì anh lại gọi cho em thế? Hẹn hò với người đẹp có vui không? Sam, không nói gì với em đấy chứ? Nói cái gì? Thôi, để anh nói thật cho em biết luôn. Người đẹp kia muốn giá lâm đến chỗ anh. Cũng may anh trốn thoát. Em là bạn gái anh, định thưởng anh thế nào đây? Thôi đi, giải thích chính là để che đậy đấy. Được rồi, vậy bây giờ em buồn ngủ rồi. Em ngủ trước đây.
Được thôi, nhớ mơ đến anh đấy nhé. Cúp nhá. To rest after 7 decades together. Wow, it's such a beautiful love story, and then even to be reminded, since her passing earlier in the week, of just the love letters that he wrote to her. Chúng ta ở bên nhau 2 năm trời. In service. I mean, just a beautiful union and a beautiful tribute today. Thank you so much. Chỉ cần có anh ở đây. Appreciate your accounts of all that has unfolded today, and again, right now, this private moment of the interment of the former First Lady Barbara Bush at the George Em Bush cảm thấy không thoải Presidential mái. Library Complex there in College Station, Texas. Như vậy gầy lên gầy xuống thế này rất mệt. Đâu, lúc nãy ở dưới lầu em gặp nhân viên chuyển phát nhanh nói có bưu phẩm của chị. Trời ơi, anh làm gì vậy? Đây là của chị Đông mà. Có phải tặng cho cậu đâu mà cậu kích động gì chứ? Cô có phải phụ nữ không? Nhìn thấy hoa hồng mà không phấn khích chút nào à? Không kích động chút nào sao? Hơn nữa, đây là Rose Only đấy, có hiểu không? Phải, người như chị không ai tặng hoa cho chị đâu. Được, không sao cả. Tôi phổ cập cho mọi người kiến thức nhé. Không phải đóa hoa hồng nào cũng được Rose Only chọn đúng đâu. Nó phải là thế hệ quý tộc của các loại hoa hồng. Vườn hoa hồng cách thiên đàng gần nhất. Được tắm qua 365 ngày đường xích đạo mặt trời và nước mưa. Hấp thụ những nguyên tố trong núi lửa. Kiên nhẫn tiếp nhận sự xét tuyển 0,0001% mới có thể bay lên độ cao 3.000 inch từ vườn hoa hồng Ecuador. Vì chị mà đến đây. Cậu thích như vậy thì tặng cậu đấy. Đừng mà. Loại hoa hồng này cả đời chỉ có thể tặng cho một người. Tôi phải đợi người tỉnh trong mộng của mình tặng cho tôi. Alo, bệnh viện tâm thần à? Ở đây có một tên hám trai, phiền các người đến đây giúp tôi gom hắn lại đi. Loại phụ nữ như cô cả đời cũng không có ai tặng hoa đâu. Được rồi, làm việc thôi. Chị Đồng, hoa của chị. Hoa. Out there in the media. As you noted, he attacked James Comey, the former FBI director, in his latest tweet. This follows several days of Comey's media tour promoting his book, A Higher Loyalty. We should note that in this tweet, the president is accusing James Comey of being a leaker just a few days after having pardoned Scooter Libby, who was actually convicted of leaking classified information to the press. The president also tweeted mocking Democrats after yesterday the DNC filed a lawsuit. Cậu đã làm hòa với anh Tề rồi sao? Đàn ông toàn là thích sĩ diện mà. Trong lòng anh ấy đã biết sai rồi, nên mình mới cho anh ấy một cơ hội. Hạ Sam Sam nếu muốn trở về bên Tài Như Hải, chỉ có một cách, chính là khom lưng cúi gối nhận lỗi. Từ nay về sau biết thân biết phận, đừng nói mấy lời không thiết thực kia nữa. Cho dù Tề Như Hải muốn lấy cũng không lấy cô ấy đâu. Cậu kêu mình phải nói với cậu làm sao đây? Cậu giận à? Anh Tề đã lật bài ngửa với mình rồi. Bây giờ rất nhiều người của công ty anh ấy đều là bên vợ cũ của anh ấy. Nếu anh ấy kết hôn với mình, sẽ ảnh hưởng đến chuyện làm ăn. Phải. Đều là anh ấy, tất cả đều là anh ấy. Chuyện gì cậu cũng nghĩ cho anh ấy. Cậu có biết tình cảm thì phải cần bình đẳng không? Bây giờ cậu có luôn hy sinh, anh ấy hy sinh cái gì chứ? Làm gì mà nghiêm trọng như vậy? Mình về kiếm một người tốt hơn cả anh ấy, mình sẽ lập tức bỏ anh ấy ngay, được chứ? Cười rồi à? Cười rồi có nghĩa là tha thứ rồi đúng không? Nói thật đấy Vivi, thông qua việc này của mình phát hiện Tần Thiên Vũ là một người vô cùng hiếm có. Hai người tốt nghiệp cùng một trường, biết rõ gốc ngọn, từ công việc đến mặt mày đều rất xứng đôi. Mình thấy nếu để lỡ mất anh ấy thì nửa đời còn lại sẽ sống trong hối hận đấy. Không phải, dù cho mọi người đều nói mình với Thiên Vũ xứng đôi cỡ nào, nhưng mình không thích anh ấy. Sao mình có thể ở cùng với người mà mình không thích chứ? Vậy cậu thích ai? Tại Hiểu Phi? Chột dạ rồi đúng không? Mình chột dạ gì chứ? Cậu biết hôm qua mình nhìn thấy gì không? Thấy gì? Tại Hiểu Phi ở cùng một người phụ nữ ôm ấp nhau đấy.
at how former FBI Director James Comey handled his memos recounting his conversations with President Trump. Comey has publicly stated that he shared the memos with top FBI officials, Mueller's office, and a Columbia Law School professor. But now, thật ra các cô không biết, tôi rất mong có thể về nước sống. Khi còn nhỏ, mẹ tôi lần nào đưa tôi về Trung Quốc tôi cũng rất vui. Tôi cảm thấy quê hương tốt hơn Mỹ rất nhiều. Chắc chắn là trong máu thịt vẫn là người Trung Quốc. According to multiple sources, the Inspector General's office at the Justice Department has interviewed several individuals who saw copies of former FBI Director James Comey's memos detailing his conversations with Anh đến rồi đây. Em lại bận đấy à? Congress this week. Now, the memos cover a 4-month period last year when Comey was still at the FBI. And he said many times that he shared the memos. Bạn trai của em đây đang nói chuyện với em đấy. Em vẫn ngồi đó làm việc à? Columbia Law School professor Daniel Richman. But we've now learned of additional close associates of Comey, all outside of the FBI, who have seen these memos. And we're told investigators have been questioning these witnesses about precisely which memos they've seen and when Comey shared them with him. Now, the tricky issue, of course, here comes down to how the memos were classified. Có liên quan đến anh không? Comey wrote them at the FBI. Chẳng lẽ lại không có liên quan đến bạn trai sao? We know that there are at least 7 documents in total, a combination of both his notes and emails, but we don't know exactly which ones people outside of the FBI has seen. Comey, during Jake Tapper's interview this week, said that he couldn't recall exactly how many memos in total were classified. Tại sao à? But the memos that we obtained this Em tự nhìn đi, hoa hồng biểu thị cho tình yêu mà anh ta tặng cho em chẳng lẽ không nói lên được điều gì à? Người khác làm gì em không quan tâm, vậy anh cũng không quan tâm, dù sao cũng không được. Đợi oanh yến yến bên người anh không thấy nữa thì anh hãy đến đây ra lệnh cho em. Anh thề với em, bên cạnh anh chẳng có người con gái nào cả. Thật đấy, một người cũng không. Cho nên, mau đem bó hoa đó đem bỏ đi. Hiện tại anh sẽ đặt luôn cho em một bó hoa thể hiện rõ tấm lòng của mình để tặng em. Em không muốn ném đi. Hai sếp, thành viên buổi họp đều đến đủ rồi, có thể bắt đầu họp được chưa? Không được. Có thể bắt đầu rồi. It's potentially very significant. The Inspector General has the ability to refer matters for criminal prosecution to the Justice Department, and we saw this past week that happened in the case of Deputy FBI Director Andrew McCabe after the IG found that McCabe had potentially misled investigators. Now there are 4 memos that Comey gave Richman, according to reports. 2 of them that we saw this week appear to be unclassified. The Wall Street Journal reported that the other 2 were classified. Tối qua cùng tại Hiểu Phi, tiến triển thế nào rồi? Mới sáng sớm anh đã vội vàng đến đây là muốn hỏi chuyện này à? But that still could potentially pose problems for Comey with the IG. Tại Hiểu Phi quả nhiên đúng như em đoán, không ngốc nghếch như vẻ bề ngoài. Thế nào? Anh ta lại nói được nội bộ chúng ta có mâu thuẫn phân chia, đồng thời chắc chắn chúng ta là người cùng một thuyền. Thông minh quá khiến em thấy đau đầu. Chuyện này thì có sao? Mối quan hệ giữa em và anh ta, cả tập đoàn đều biết mà. Tại Hiểu Phi chỉ cần hơi chú tâm một chút thì có thể nghe ngóng được mà. Anh không cảm thấy biết chuyện này gọi là thông minh đâu. Không phải anh Ken đấy chứ. Không thể nào. Anh Dương, anh nhất định phải đàm phán giúp em vụ này nhé. Nếu không, em sẽ bị anh em ức hiếp đấy. Em làm gì vậy? Đây là thời gian làm việc. Em đúng là muốn gây chuyện. Tuân mệnh, Giám đốc Dương. Alo, đâu rồi? Sao thế? Anh hỏi em đâu rồi? Họp xong chạy nhanh như vậy rốt cuộc là làm gì? Em ở đâu, có liên quan gì đến anh sao? Anh nói cho em biết đừng có quá đáng. Rõ ràng em nhận được hoa của Tần Thiên Vũ. Chuyện này anh có chưa tính sổ với em. Tạm biệt. Tức chết đi được, lại dám cúp điện thoại của mình. Potentially for reasons that we now are being questioned. And so I think it's going to be
There's been various characters in this story that have been acting for different reasons, and those have put a lot of people in Xin chào, số điện thoại bạn gọi đã tắt máy. Xin lỗi, số điện thoại bạn gọi. Referring to McCabe. So this is yet another chapter of what was going on, and we've seen. It's interesting to just watch the president's reactions, right? Because at the first outset, he's saying, "Oh, look, this is great. This is saying no collusion." Now it's actually, chỉ thế thôi sao? Cái gì mà chỉ thế thôi? Cô ấy đang bắt cá hai tay không được à? So everybody's kind of trying to figure out Cô cười cái gì? Anh quen chị tôi mới bao lâu? 3 tháng. Không đến 1 tháng. Anh Tần thích chị tôi 5 năm rồi đấy. Vì không thích anh ta, thì anh ta có thích 10 năm cũng vô dụng. Nên chị tôi cũng không ghét anh ấy. Hơn nữa là bạn. Anh Tần có rất nhiều ưu điểm đấy. Có nhiều ưu điểm à? Ưu điểm gì chứ? Anh Tần trông đẹp trai. Anh ta đẹp trai thì tính là gì? Hai người có phong cách khác nhau. Anh Tần cũng rất có tài, là một luật sư rất giỏi đấy. Anh ta có tài, anh ta đẹp trai, còn tôi không có tài cán gì đúng không? Cái này tôi thật sự không nhìn ra được đâu. Tôi còn trẻ, cầm miệng. Còn trẻ, làm tôi mất mặt. Xin anh đấy. Anh còn trẻ thì có gì hay ho chứ, Tạ Hiểu Phi. Được rồi, coi như tôi chưa nói gì được chứ. Nhưng tôi thấy ngứa mắt khi Vivi để ý đến bó hoa bạn Tần đi vỗ tặng cô ấy như vậy. Tôi muốn Vivi này bó hoa đấy đi thì sao? Tạ Hiểu Phi, sao đến bây giờ anh vẫn chưa hiểu tình trạng của mình chứ? Anh còn đòi ném hoa. Chị tôi không ném anh đi đã là tốt với anh lắm rồi đấy. Thế sao? Tính cách chị tôi rất mạnh mẽ. Anh đừng có lấy cứng, chọi cứng với chị tôi. Như vậy đi, anh về nhà chờ tin của tôi chứ. Cô có đáng tin không? Không tin tôi thì đừng. Ngồi một lát đi, đừng kích động, ngồi đi. Dù sao bên ngoài cũng không ai biết mối quan hệ giữa tôi và chị cô. Chuyện này chỉ có cô mới có thể giúp tôi. Cô ra tay giúp là được rồi. Vậy sau khi chuyện này thành công, anh hãy cảm ơn tôi thế nào? Cô muốn thế nào thì sẽ thế ấy. Chuyện này tôi vẫn chưa nghĩ ra. Đến lúc đó rồi nói. Vậy được, không nhiều lời nữa. Một lời đã định. I talked to someone else the other day who's been threatened by him. He took this job really seriously. Sao tan làm mà không đi hẹn hò chứ? Chuyện người lớn trẻ con đừng xen vào. Cãi nhau rồi à? Chị nhìn chị đi. Chị nhận hoa của một người thích chị. Bạn trai muốn chị ném đi, chị lại không chịu. Chị làm vậy bạn trai chị sẽ nghĩ thế nào đây? Em cũng biết à? Anh ấy nói với em đấy à? Bình thường chị làm việc giỏi như vậy. Sau khi yêu, EQ lại thấp như vậy chứ? Chị với anh Thiên Vũ cảm thấy không thẹn với lòng. Nhưng chị nghĩ đi, như vậy Tạ Hiểu Phi sẽ cho rằng có phải chị coi Thiên Vũ là phương án dự phòng không? Có phải chị bắt cá hai tay không? Bắt cá hai tay là Tạ Hiểu Phi. Sao chị biết? Được rồi, em cũng đừng ở đây nữa. Em mau ra ngoài để chị nghỉ một lát có được không? Em biết rồi. Chị bực Tạ Hiểu Phi không phải là vì anh ấy bảo chị ném hoa đi, mà là chị ghen, đúng không? He's not happy right now. Right. All right. We'll leave it there for now. Karun Demirjian, Amy Parnes, Jeremy Herb. Appreciate it. All right. Coming up, Kim Jong-un, stunning leaders across the world claiming he is suspending North Korea's nuclear and missile tests. Details on that straight ahead. CNN Newsroom, brought to you by Trex Decking and Railing. Visit Trex.com to order samples. The look of the indoors has found its way out. Trex Decking and Railing. It's where the elegant beauty of wood meets the longer-lasting performance of the world's #1 decking brand. Visit Trex.com for decking samples and design ideas. Trex. Engineering what's next in outdoor living. The muscle cramps
Chị không có. Lại thêm việc đột nhiên chị có ý định vô lý với Tạ Hiểu Vi. Chẳng lẽ bên ngoài anh ta có người bị chị bắt được? Anh ta hứa cho em lợi ích gì mà em lại nói giúp anh ta như vậy? Không có, em thật lòng giúp hai người. Chị đừng có không biết lý lẽ như vậy. Vừa nãy anh ấy mất mặt đến tìm em. Nhìn bộ dạng anh ấy không giống như có người bên ngoài đâu. Chị nói cho em biết ai đáng thương cho anh ấy không? Thật là anh ấy ghen với Thiên Vũ, anh ấy bực chết đi được ấy. Lại chẳng có ai tâm sự. Cô Triệu. Ngồi đi. High protein nutritional drink has 15 grams of protein to help maintain muscle and 26 essential vitamins and minerals, including calcium and vitamin D. Boost High Kính chào quý khách, xin hỏi anh muốn uống gì? Cà phê, được ạ, vui lòng chờ một lát. Mấy ngày trước, tôi vì chuyện riêng đã đến tìm Tạ Hiểu Vi. Tôi đã kể chuyện khó khăn trước mắt của tập đoàn. Kể với anh ta rồi. Thương trường như chiến trường. Cô tiết lộ điểm yếu của bản thân như vậy. Hiểu Vi tuyệt đối không phải chỉ là mối quan hệ đối tác thông thường. Tạ Hiểu Vi thích Đồng Vi. Đồng Vi đối với Tạ Hiểu Vi cũng không đơn giản. Mà không thể nói chuyện ở nhà chứ, cứ nhất định phải kéo chị xuống dưới à? Chị đến để xin lỗi em, xin lỗi Đồng Vi, anh sai rồi. Sai ở đâu thì mau nói đi. Anh không nên bảo em ném bó hoa của tên luật sư kia đi. Sau này anh sẽ mua cho em đẹp hơn. Và còn Đồng Vi nói anh làm sao thì anh sẽ như thế. À đúng rồi. Thật ra anh sai rồi. Em nói anh sai thì anh sai. Thật ra anh đã sai càng thêm sai. Tóm lại thế nào cũng là lỗi của anh. Anh có lỗi thì anh nhận. Anh nhận lỗi. Hai người có phiền không hả? Tạ Hiểu Vi, anh nói đi. Có gì mập mờ với người phụ nữ khác không? Không thể nào, tuyệt đối không. Đồng Vi, lần này chị yên tâm rồi chứ? Em còn nghi ngờ anh có người phụ nữ khác sao? Anh cả ngày chỉ ở công ty, anh thích ai em còn không rõ sao? Em thấy anh bận cỡ nào cũng không quên hẹn hò. Anh hẹn hò với ai? Em nói cho anh biết anh ra ngoài hẹn hò với em còn với ai nữa. Tôi cảnh báo hai người đấy, khoe tình cảm mau chết đi. Cô biết Tạ Hiểu Vi này không tin mấy chuyện này mà. Khoe thì khoe. Tránh ra. Vậy anh với Triệu Thần Hy đó là thế nào? Anh đã nói với em rồi, bọn anh không có gì cả. Em giận anh là vì chuyện này sao? Hạ Sam đó đã nói gì với em đúng không? Cô ấy nói hai người ôm nhau, suýt nữa thì hôn nhau. Không thể nào, chuyện đó tuyệt đối không có. Hạ Sam này, tôi cứu cô ấy. Vậy mà cô ấy còn chia rẽ tôi. Gì mà chia rẽ? Sam vốn dĩ không biết quan hệ giữa anh và em. Cô ấy chỉ nhiều chuyện nói với em thôi. Tại sao cô ấy phải lừa em? Vậy anh thề với em, anh với Triệu Thần Hy đó không có chuyện gì cả. Bình thường anh còn không nói chuyện với cô ấy. Anh chỉ bàn công việc thôi, em có biết không? Em chắc chắn không biết. Nói chung là vậy đấy. Nếu em không tin thì sau này anh đi tìm cô ấy. Anh sẽ báo cáo với em, như vậy có được không? Không cần đâu. Thấy thái độ của em thế này chắc không giận nữa đâu nhỉ? Ai giận anh chứ, buông ra. Không giận nữa rồi. Vậy hoa của luật sư xấu bụng đó có thể vứt đi rồi chứ? Được, không vứt. Không vứt hoa của luật sư xấu bụng. Vậy em hôn anh một cái đi. Đừng giận nữa. Frederica, countries, governments all around the Korean Peninsula have welcomed this unexpected statement coming from the North Korean government announcing that it would suspend launches of medium and long-range ballistic missiles. Anh làm gì đấy? Anh phải trông chừng em. Mắc công không trông kỹ người khác lại tặng hoa cho em nữa. Anh suy nghĩ quá nhiều rồi. Em ép anh đấy. Đi thôi. Anh đừng như vậy mà. Người ta thấy chúng ta thân mật bây giờ.
North Korea's sixth Đúng. nuclear weapons Em nói gì anh nghe này. its largest and most powerful. Em đã nói với Thiên Vũ rồi, bảo anh ấy sau này đừng tặng quà làm người khác hiểu lầm. Cái gì cũng không được, ai tặng cũng không được. Anh mà hẹn hò với người khác thì người ta suốt 24 tiếng đều đòi dính anh suốt. Còn em, ở công ty phải duy trì mối quan hệ như vậy. Ngoài công ty anh càng giống như ăn trộm. Em nói như vậy, đâu gọi là hẹn hò chứ. Anh hẹn hò với người ta rồi à? Người ta là ai thế? Người... Hôm nay đẹp trời nhỉ, mau đi thôi. North Korea's leader Kim Jong-un and the South Korean President Moon Jae-in. It's also been welcomed by President Trump and other countries around the region. Though Japan has had a serious note of skepticism, saying the pressure must be maintained. It's demanding complete disarmament of North Korea's nuclear arsenal. Federica? Mới sáng sớm có chuyện gì không? Hiểu Phi, đồ của anh khi nào thì đến lấy? Hiểu Phi? Hiểu Phi? Tôi còn có việc, cúp máy trước đây. Em nghe anh nói đi, em đang nghe đây. Hôm đó cô ấy bảo anh đưa cô ấy về, anh đã từ chối. Cô ấy nói cô ấy lạnh nên anh mới cho cô ấy mượn áo thôi. Anh ga lăng như vậy sao Hiểu Phi? Anh sai rồi. Anh không sai. Anh làm tốt lắm. Anh thề, sau này anh sẽ không gặp chuyện khẩn gì đó ngoài công việc nữa đâu. Em không ghen như vậy đâu. Dù sao bây giờ mọi người đều đang làm việc mà. Cố lên nhé. Em đừng giận mà, chúng ta đi thôi, lên xe. Anh không gọi lại cho cô Triệu à? Gas, bloating, constipation, and diarrhea can start in the colon and may be signs of an imbalance of good bacteria. Only Philips Colon Health has this unique combination of probiotics. Sếp, giám đốc Châu tìm chị à? Chuyện gì thế? Em không biết. Nhìn sắc mặt cô ấy không được tốt. Đi thôi. Assembled in America and available in 4 comfort weights. Our hypoallergenic down or down alternative comforters have a pure cotton shell and a sewn through box construction. Chị tìm em có chuyện gì không? Đóng cửa lại giúp chị. Starting at just $99, including shipping and a lifetime guarantee. For your best friend, our dog beds are just as dreamy and made with the same attention to quality. Thecompanystore.com. We're all about comfort. I never thought I'd say this, but có phải em có chuyện gì giấu chị không? Always discreet boutique. Không có. Tốt nhất em suy nghĩ kỹ rồi trả lời chị. Ý của giám đốc Châu là sao vậy? Có phải cô ấy đã biết? Không phải chứ. Mình và Hiểu Phi giấu kỹ như vậy. Chị... Nếu chị cảm thấy trong công việc em có chỗ nào không đúng, chị có thể trực tiếp chỉ ra cho em. Chị thật không ngờ đến giờ em vẫn giấu chị. Em tưởng chuyện của em và Tạ Hiểu Phi sẽ không ai biết sao? Trên đường dưới hầm xe chị không chỉ nhìn thấy một lần đâu. Lúc trước chị đã nhắc em vô số lần nhất định phải chú ý khoảng cách giữa em với Tạ Hiểu Phi. Em biết mà, CIA của chúng ta tuyệt đối không cho phép nhân viên hẹn hò với khách hàng đâu. Nói đi, em tính thế nào? Giám đốc Châu, em nhất định sẽ chú ý khoảng cách với Tạ Hiểu Phi trước mặt mọi người. Sẽ không ảnh hưởng đến công việc của chúng ta. Không ảnh hưởng công việc ư? Em tưởng rằng em có thể che giấu rất kỹ à? Điều đáng mừng bây giờ là chuyện này hiện tại chỉ có một mình chị biết. Đồng Vi, chúng ta đều là phụ nữ. Chị hiểu em. Chị biết, em không phải là loại phụ nữ bị hấp dẫn bởi gia thế nhà Tạ Hiểu Phi. Trong nhiều khách hàng lớn của CIA, em chỉ chọn Tạ Hiểu Phi, chứng minh rằng cậu ấy chắc chắn có điểm đặc biệt. Nhưng em có chắc thái độ của cậu ấy đối với mối quan hệ này có giống như em không? Hiểu Phi không phải là công tử ham chơi. Khi phụ nữ yêu, đều cảm thấy đối phương rất khác biệt. Tất cả tình cảm khi vừa mới bắt đầu đều rất đẹp đẽ. Đặc biệt là loại tình cảm bị cấm như hai người vậy. Có 3 phần mê hoặc, 7 phần nguy hiểm.
Đồng Vi, em thật sự nghĩ rằng em đủ ưu tú, đủ lý trí để có thể khống chế tất cả sao? Em có bao giờ nghĩ rằng kết quả của mối tình này sẽ là gì không? Dự án kết thúc, Đại Hiểu Phi về Mỹ, tiếp tục sống cuộc sống của cậu ấy. Còn em, một khi tình cảm bị lộ, em sẽ tiếp tục làm việc tại CIA. Ước mơ của em và sự thật mà em theo đuổi sẽ rời xa em. Đại Hiểu Phi có thể gánh chịu hậu quả của mối tình này. Tạ Thị, em đừng theo nữa. Đó, đúng vậy, đây là bạn gái của tôi. Là bạn gái mà anh hôn một cái không được sao? Alo, Thiên Vũ, Vivi, tối nay cùng đi xem ca nhạc. Em có nói là muốn cảm ơn. Bận lắm à? Một người bạn thôi. Đi thôi, dẫn anh đến một nơi. Đi đâu? Đến đó anh sẽ biết. And I think that was the point that I was raising in court. What I state in the press is not evidence.